Tôi xin chào bạn Bằng nhé. Bạn Bằng thì trưa nay tôi có giao hàng cho anh của bạn rồi. Tôi cũng có dặn là nếu mà thắc mắc cái gì thì sẽ hỏi tôi. Tôi cũng xin phép anh em dân câu này, có thể là một thời gian tới, tôi chưa biết là ngày nào, thì tôi cũng không làm được clip nữa. Bởi vì gia đình tôi đang có một cái chuyện khá buồn, nhưng mà tôi không thể nói được với cả tôi đang không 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 kể được mấy cả các bạn được, bởi vì đây là cái chuyện riêng. Nhưng mà khả năng trong thời gian tới là tôi sẽ không làm được video. Nên sắp tới tôi mong tất cả các bạn anh em ấy vẫn cố gắng ủng hộ tôi ở trong cái kênh này. Thì một thời gian lúc nào bình ổn lại thì tôi sẽ tiếp tục tôi làm video. Cảm ơn tất cả mọi người.